Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mr. Jin. Ngày hôm nay thì chúc anh em có một chủ nhật vui vẻ và hạnh phúc bên người thân. Hiện tại thì tình hình dịch giết các thứ nó đang khá là căng thẳng thì các anh em chú ý hạn chế ra những nơi đông người nha. Ngày hôm nay thì bên phía bên mình nhà hàng xóm nó đang sửa nhà ấy, thì nếu mà có clip này mà nó ồn ồn và có nghe tiếng khoan khiết các thứ thì các bạn cũng tạm bỏ qua cho mình nhá. Trở lại cái vấn đề chính của clip ngày hôm nay thì ngày hôm nay thì bên mình có nhập được về một iPhone X và XS 64GB. Thì sau khi mà mình kiểm tra qua thì mình cũng giữ lại được một vài máy nói chung là khá là ok cho các bạn để cho các bạn chiêm ngưỡng. Vậy nói về iPhone X và iPhone XS ấy, thì thực ra thì rất khó để phân biệt hai loại máy này khi mà hình dáng các thứ thì nó đang khá là giống nhau, nhưng mà đây chính là điểm phân biệt giữa iPhone X và XS. XS thì nó sẽ có một cái mình không biết đây có gọi là miếng nhựa hay nói chung là có một vết đen ở trên đỉnh máy, trong đó iPhone X thì nó sẽ không và nó là cạnh trơn. Bên cạnh đó thì cơ bản nhất thì chúng ta có thể phân biệt bằng màu sắc, đó chính là iPhone X thì nó sẽ chỉ có màu trắng và màu đen, trong khi đó XS nó sẽ có thêm màu vàng nữa. Trước tiên thì mình sẽ nói qua về hai con X trắng 64 này. Đây là hai con máy mà mình mới lấy trong ngày hôm nay thôi. Hình thức nói chung là vẫn như mọi khi thôi, zin keng đẹp không vết xước. Đây, các bạn có thể thấy rằng hai con X này thì pin nó hơi kém một chút, pin nó rơi vào tầm 85 và 87. Nói chung là pin khá là kém. Nhưng mà với việc nó là pin zin chưa qua thay thế sửa chữa thì cái pin zin thì bao giờ nó cũng sẽ là tốt hơn so với pin mà bạn thay ở bên ngoài. Thì các bạn cứ về sử dụng thoải mái thôi. Trong quá trình sử dụng mà pin chai thì các bạn lại mang qua bên mình sẽ thay pin miễn phí cho, không có vấn đề gì cả. Đây là con đầu tiên và tiếp theo là một con này thì cũng như hình thức con trước thôi, đều là zin keng chưa thay thế gì cả. Các bạn có thể cắm vào bao tool để kiểm tra. Đây là cái vết keo nha các bạn, không phải là vết xước đâu. Đấy, lau phát là nó hết luôn. Các bạn có thể cắm máy vào bao tool và kiểm tra thì sẽ thấy rằng báo xanh lè từ đầu đến đít luôn, chưa thay thế sửa chữa gì hết. Mặt kính này, nói chung là bóng loáng luôn. Cái tem này thì là tem bảo hành bên mình thôi. Tem bảo hành cảm ứng thì sau 7 ngày thì các bạn sẽ bóc đi cho mình, không vấn đề gì cả. Tiếp theo đó là hai con XS. Hai con XS này thì may một cái nó pin rất là ngon. Con này thì pin còn 90%. Hình thức đều mới nguyên, chưa thay thế sửa chữa, chưa có một vết xước gì. Đấy, các bạn có thể thấy trong clip là mình chiếu cận cảnh cho các bạn nhé. Đấy, từng cạnh này, từ cạnh đít và cạnh nói chung các cạnh tròn này thì nó hay sẽ là phần mà dễ bị xước nhất. Thì như các bạn đã thấy thì nó chưa xước sát gì cả. Mặt gương các thứ. Con đen này thì pin nó kém hơn so với con vàng. Con XS vàng này thì pin nó tốt hơn một chút, nó là 92%. Hình thức thì nó cũng giống như ba con máy kia thôi, đều chưa xước sát và chưa qua sửa chữa gì hết. Máy bên mình thì các bạn cứ yên tâm sử dụng thôi. Nó là lỗi 1 đồng 1 trong vòng 30 ngày. Và sau 30 ngày đấy thì bên mình sẽ hỗ trợ bảo hành 12 tháng. Ngày hôm nay thì bên mình nhập được về nhiều hơn cơ, nhưng mà qua kiểm tra xử lý thì có một vài con, thứ nhất là hình thức con xấu và thứ hai là có vẻ như là họ sửa chữa một vài cái gì đó, thì bên mình quyết định là không lấy. Bên mình thì lấy những con máy mới nhất, xịn nhất, cố gắng làm bán cho các bạn. Giá trị thì nó cũng bằng với con kia nhưng mà nhập về thì nó cũng khó. Quên mất thì máy các thứ còn chu tông cho các bạn. Có con vàng này thì nó là phiên bản iOS 12. Thì anh em nào mà thích phiên bản iOS thấp thì có thể mua con này, dùng khá là ok. 12.4 này.
Con này thì nó ở phiên bản 12.4 thì có một vấn đề là đó là nó không bật được Dark Mode thôi. Thì anh em nào mà thích chế độ Dark Mode thì buộc lòng là phải up lên. Còn ví dụ anh em mà thích iOS thấp thì dùng con này là khá là ok rồi. Phiên bản 12.4 pin còn 92%, dùng khá tươi, thoải mái. Máy thì zin keng luôn. Với những ai ở xa thì bên mình có ship COD để đảm bảo, tức là các bạn có quyền kiểm tra khi mà nhận máy. Nếu như bạn đồng ý là máy nó giống như bên mình trên clip này, hay là bên mình chụp ảnh cho các bạn, thì các bạn hãy trả tiền. Còn không thì các bạn có quyền trả lại cho ship, và ship sẽ mang máy lại về cho bên mình thôi. Nó không mất phí gì đâu. Đợt này thì bên mình về lại không có XS màu trắng. XS trắng thì lại không có. Còn iPhone X có màu đen, nhưng mà con màu đen đấy thì nó lại xấu. Nó xấu quá. Không, bên mình lại không lấy con đấy. Thế nên là đành trả lại. Clip mình nó cũng chỉ ngắn thôi, nó không dài, bởi vì hôm nay mình nhập lại thực ra là hơn 4 con, nhưng mà có nhiều khách đặt thì bên mình cũng trả ưu tiên trả trước. Thì còn lại 4 con này thì mình làm clip lên để anh em nào thích thì liên lạc với mình qua số điện thoại 036 961 412. Hoặc là các bạn có thể liên hệ với mình qua Facebook ở cái phần mô tả bên dưới nhé. Clip mình xin phép được dừng tại đây, và chúc bạn một chủ nhật vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo của Mr. Zin. Nhớ cho mình một like và một subscribe để tiếp tục theo dõi những clip tiếp theo của bên mình, để tiếp cận được những sản phẩm mới nhất của bên phía Mr. Zin. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những clip tiếp theo. Bye bye.